Tiểu Chu cúi đầu, không dám đáp lời. Tống Thanh Huyền đó sao lại xuất hiện vào lúc đó? Đồng chí Tống đi cùng với tư cách là phụ huynh tình nguyện. Lúc sự việc xảy ra cô ấy đang ở bờ ruộng gần đó, sắp xếp chỗ rau dạy lũ trẻ vừa hái. Nghe thấy động tĩnh lạ là người đầu tiên lao tới. Theo lời kể của cô giáo Trương và những đứa trẻ khác, đồng chí Tống lúc đó không hề do dự, trực tiếp lao vào luôn, hoàn toàn không màng đến nguy hiểm của bản thân. Trùng hợp hơi nhiều rồi đấy. Nhưng lai lịch của Tống Thanh Huyền tôi đã bảo chính ủy tra sơ qua rồi. Nếu thật sự là khổ nhục kế, thì cái giá này em là hơi lớn. Còn nếu không phải, tiếp tục tra cho tôi. Kẻ đã bỏ trốn đó, dù có lật tung 3 thước đất cũng phải lôi nó ra. Còn cả Tống Thanh Huyền, tra lại thật kỹ cho tôi. Từ khi cô ta sinh ra đến giờ, đừng bỏ sót bất kỳ manh mối nhỏ nào. Rõ. Tống Thanh Huyền nằm viện 5 ngày. Dì Tống, còn đau không? Hết đau rồi. Nhìn thấy nặc nặc là dì thấy khỏe hơn nhiều. Sợ lắm đúng không? Sau này không được chạy lung tung một mình nữa biết chưa? Dì ơi, cảm ơn dì đã cứu con. Đứa trẻ ngốc này ơn huệ gì chứ? Trong tình huống đó, người lớn nào nhìn thấy cũng sẽ lao ra thôi. Chỉ cần con không sao, dì đổi chút xì dâu cũng không đáng gì. Dì Nặc Nặc, có câu này dì không biết có nên nói không? Mẹ con vẫn như cũ sao? Ánh mắt Nặc Nặc trùng xuống, gật gật đầu. Hôm con gặp chuyện, dì nằm trên giường bệnh mơ mơ màng màng. Không hiểu sao, bỗng nhiên lại nhớ đến phương thuốc dân gian của bà ngoại dì. Con nói xem đây có phải là ý chơi ám chỉ gì không? Nhìn mẹ con chịu khổ như vậy, lòng dì đau như cắt. Dì ấy nhìn Nặc Nặc, đôi mắt bỗng sáng lên rồi lại đầy vẻ đấu tranh. Nặc Nặc, dì biết ba con không cho con làm bừa, nhưng dì nhìn mẹ con như vậy thật sự rất xót xa. Hay là chúng ta lén thử xem sao? Phương thuốc đó chỉ có hai chúng ta biết. Đừng nói cho ba con, cũng để tránh chú ấy biết rồi lại lo lắng ngăn cản. Lỡ như thật sự có tác dụng thì sao? Dù không có tác dụng, chúng ta lén thử, cũng không ai biết, cũng không làm gián đoạn việc điều trị bình thường của bệnh viện. Con thấy được không? Nặc Nặc ngây người nhìn dì ấy, ánh mắt đó vẫn ấm áp như vậy. Mẹ đang chịu khổ, có lẽ thật sự có một chút hy vọng chăng? Dì Tống cứu mình, dì ấy là người tốt. Nhưng lời của ba, ngoan lắm, dì biết con là người thương mẹ nhất. Chúng ta cứ lén thử vài lần, nếu không thấy tiến triển, hoặc để ba con thấy không vui, chúng ta dừng lại ngay được không? Sau khi Tống Thanh Huyền xuất viện, nhân lúc Khương Kế Dã chưa về, dì ấy xách một túi vải nhỏ đến. Đây chính là phương thuốc dân gian dì nói. Mỗi thứ chỉ lấy một chút bằng móng tay thôi, không được nhiều hơn. Dùng nước sôi sùng sục pha vào bát nhỏ ủ một lát. Đợi hơi nóng mang theo mùi thuốc bốc lên. Tống Thanh Huyền vừa nói vừa làm. Đợi đêm khuya tĩnh lặng, y tá đi kiểm tra phòng xong xuôi, con hãy bưng bát đặt dưới mũi mẹ con, tầm khoảng chừng này, để hơi nóng đó từ từ xông vào mũi miệng và tim mẹ. Một khắc sau thì đổ nước đi. Phải giữ kín kẽ. Nhớ kỹ chưa? Nhớ kỹ rồi, chuyện này trời biết đất biết. Đến cả tiểu hồi cũng không được nói. Ba con lại càng không được để lộ chút gió nào. Nếu không chú ấy sẽ nổi giận. Biết đâu còn coi gì là phần tử xấu mà đuổi đi. Thế thì sau này không còn ai giúp đỡ con nữa đâu. Biết chưa gì? Nặc Nặc biết rồi ạ. Sau khi y tá kiểm tra phòng xong, Nặc Nặc rón rén từ nhà vệ sinh đi ra, hai tay bưng một cái ca sứ. Mình làm thế này có sai không? Làm vậy liệu có hại mẹ không? Làm xong mọi việc con bé mới mệt mỏi thiếp đi. Thủ trưởng Khương, ngài mau đến xem. Đồng chí Khương chỉ ngón tay này số lần cử động, hình như nhiều hơn mấy ngày trước. Điện não đồ thì sao? Tình hình thế nào? Đường cong biến động đã ổn định hơn 2 ngày trước rồi. Biến đổi tuy nhỏ, nhưng đúng là đang tiến triển tốt. Là liệu pháp kích thích có hiệu quả rồi. Nhất định phải kiên trì. Con gái nghe thấy không? Mẹ con có phản ứng rồi.
Ngày nào con cũng đến bầu bạn nói chuyện với mẹ. Thật sự có tác dụng rồi. Thật sự có tác dụng. Di Tống không lừa mình. Nếu mà linh nghiệm thật. Trong lòng Nặc Nặc, chút bóng ma cuối cùng đối với Di Tống bỗng chốc tan biến sạch sành xanh. Cầu xin ông trời cho mẹ mau chóng tỉnh lại. Trên sân chơi của trường mầm non, lũ trẻ đang nô đùa chạy nhảy. Nặc Nặc, ba của cậu thật lợi hại. Ba tớ nói ba cậu quản lý rất nhiều người. Là một vị thủ trưởng cực kỳ lớn. Giọng điệu của Tiểu Hôi mang theo sự ngưỡng mộ đơn thuần. Đêm qua ba tớ về trông dáng vẻ rất căng thẳng. Tớ lén nghe thấy ba nói lại sắp bắt gặp vụ xấu rồi. Dạo này tình hình rất gắt gao. Cậu bảo ba cậu phải cẩn thận hơn. Chú ý an toàn nhé. Nặc Nặc không lên tiếng, chỉ nhìn Tiểu Hôi khẽ gật đầu. Thông tin mơ hồ này, Tiểu Hôi về nhà đã kể ngay cho Tống Thanh Huyền. Xem ra Khương Kế Dã vẫn chưa từ bỏ việc điều tra, thậm chí có thể đang nhắm vào những tàn dư của mạng lưới Dạ Kiêu để tiến hành một đợt rà soát mới sâu rộng hơn. Xem ra phải tranh thủ thời gian thôi. Nặc Nặc, đây là bánh đậu xanh dì làm. Con nếm thử đi, nếu thích gì lại làm cho con. Dì Tống, con cảm ơn dì. Nặc Nặc, lần trước dì quên chưa nói với con. Người hôn mê lâu ngày thế này, muốn gọi được hồn về hoàn toàn, phải có đồ vật cũ để họ chạm vào. Cái này gọi là dẫn hồn. Tống Thanh Huyền thở dài một tiếng, đôi mày nhíu chặt, vẻ mặt đầy lo lắng. Mẹ con trước đây có món đồ gì đặc biệt quý giá? Đi đâu cũng mang theo không? Đồ của mẹ ở góa phụ chân hầu như bị cướp sạch rồi. Nhật ký và tài liệu tìm thấy sau này đều ở chỗ ba con. Hay là con đi hỏi ba con xem, hoặc con xem trong phòng làm việc của ba có cất giữ món đồ cũ nào trước đây của mẹ không? Chúng ta lén lấy đặt ở cạnh gối của mẹ. Thử xem sao. Trước tiên nói về phòng làm việc. Rất nhiều tài liệu quan trọng liên quan đến bí mật quốc gia. Phòng làm việc của ba con không được vào đâu ạ? Dì biết ba con là thủ trưởng. Trong phòng làm việc chắc chắn có đồ quan trọng. Nhưng mà Nặc Nặc, chúng ta làm thế này chẳng phải là vì mẹ con sao? Chúng ta không chạm vào bí mật, chỉ tìm xem có đồ cũ nào của mẹ ngày xưa không thôi. Dùng xong lập tức lén trả lại ngay. Thần không biết quỷ không hay, ba con vì mẹ con mà đã chờ đợi bao nhiêu năm nay. Nếu biết có cách giúp cô ấy mau tỉnh lại, biết đâu chú ấy cũng sẽ tự mình muốn thử đấy. Tống Thanh Huyền nói rất hợp tình hợp lý, từng câu từng chữ đều chạm vào sự mong đợi nhất trong lòng Nặc Nặc. Mình rốt cuộc nên làm thế nào đây? Dì không ép con cứ suy nghĩ thêm đi. Những thứ khác không được động vào lung tung. Bà biết sẽ nổi giận đấy ạ. Cũng đúng, dù sao đó cũng là phòng làm việc của ba con. Con cũng đừng quá khó xử. Nếu thật sự không được thì chúng ta chỉ dùng thảo dược xông thôi. Cứ từ từ rồi sẽ có hy vọng. Chỉ là mẹ con em rằng phải chịu khổ thêm nhiều rồi. Chịu khổ thêm nhiều, mấy chữ này như mũi kim nhỏ đâm mạnh vào tim Nặc Nặc. Vậy gì về trước đây? Con cứ cân nhắc lại đi. Một Tống Thanh Huyền dịu dàng nồng hậu trước mặt mọi người, khi về đến nhà lại là một người hoàn toàn khác. Đáng ghét. Vốn định nhân lúc có nhóc đó vào phòng làm việc tìm đồ, thừa cơ lắp thiết bị nghe lén, thế mà nó lại nói một câu không cho phép vào làm mình bị nghẹn họng. Thật là đáng chết. Sau khi tan học, Nặc Nặc một mình đi đến vùng đất hoang vắng ít người qua lại. Các bạn có mẹ không? Mẹ của các bạn có luôn bảo vệ các bạn không? Mẹ tớ bị bệnh rồi, ngủ rất lâu rồi. Dì Tống nói có cách hay, nhưng ba không cho. Tớ có phải rất vô dụng không? Tớ chẳng làm nên trò trống gì cả. Nặc Nặc hoàn toàn không hay biết phía sau có bóng người đang lén lút. Tống Thanh Huyền đã đứng quan sát từ lâu. Chỗ này hẻo lánh, hiếm người qua lại, thời cơ vừa đẹp. Mộng Yểm chỉ cần một lượng nhỏ là có thể rơi vào hôn mê dài ngày. Chỉ cần xử lý được Nặc Nặc, Khương Kế Dã chắc chắn sẽ loạn cả lên. Lúc đó liên lạc với đầu mối ẩn nấp trong quân khu, biết đâu có thể tiếp cận được thông tin tình báo chúng ta muốn. Tống Thanh Huyền nắm chặt lọ nhỏ, tiến lại gần Nặc Nặc đang không mảy may nghi ngờ.
Khả năng ngoại cảm của Nặc Nặc chợt bùng lên một luồng khí lạnh thấu xương. Ngay sau đó bị ý nghĩ ấm áp của Tống Thanh Huyền che lấp. Đứa trẻ này thật đáng thương. Một mình trốn ra đây khóc. Là mình nghe nhầm sao? Nhưng mà cái cảm giác ban nãy, cái cảm giác lạnh lẽo đó. Nặc Nặc bối rối nhìn dì Tống đột ngột xuất hiện. Nặc Nặc, sao con lại trốn ở đây khóc một mình thế? Dì tìm con mãi. Vừa rồi trong tay dì Tống hình như đang cầm thứ gì đó không phải đâu. Dì Tống đã cứu mình mà. Dưới đất lạnh làm đứng lên đi. Về nhà với dì nào. Nặc Nặc đứng dậy. Chân lại có chút tê dần. Loạng choạng một cái. Cẩn thận. Ngay khoảnh khắc tay Tống Thanh Huyền sắp chạm vào, sự bất an trong lòng Nặc Nặc đột nhiên lại trỗi dậy. Uhu, con muốn đi vệ sinh. Con bé không đợi Tống Thanh Huyền trả lời, đã bước nhanh về phía nhà mình. Đứa con hoang này cảnh giác cũng cao đấy chứ. Xem ra phải dùng đến quân bài tiểu hôi rồi. Ngày hôm sau khi Nặc Nặc đi mẫu giáo, mắt vẫn còn hơi sưng. Nặc Nặc, tối qua mẹ tớ đã khóc đấy. Mẹ nói vì không giúp được gì cho em Nặc Nặc, nên trong lòng rất buồn. Mẹ nói hình như cậu không còn thích mẹ nữa rồi. Tớ không có không thích gì Tống. Vậy tan học hôm nay cậu có thể đến thăm mẹ tớ không? Tớ muốn về nhà trước. Ba chắc chắn có thể phân biệt được. Vậy cậu về nhà hỏi chú Khương đi. Tớ đợi tin của cậu. Được không? Nặc Nặc chạy về sân nhỏ. Trong nhà trống không. Trên bàn có đè một tờ giấy nhắn. Nặc Nặc, ba phải đi kiểm tra đột xuất ở biên giới 3 ngày. Tối ngày kia ba về, ngoan ngoãn nghe lời cô giáo. Buổi tối nhớ khóa cửa kỹ nhé. Lúc hoàng hôn cửa sân khẽ vang lên tiếng gõ. Nặc Nặc mở cửa ra đi. Để dì nhìn con một cái. Nặc Nặc nhớ lại luồng khí lạ hôm qua. Nhưng dì Tống trông như sắp ra đi thật rồi. Mẹ tớ từ trưa đã bắt đầu phát sốt. Mẹ nói muốn được gặp cậu lần cuối. Lòng Nặc Nặc thắt lại một cái. Con bé cắn môi. Dì biết trong lòng con sợ gì không vào đâu. Chỉ đứng đây nói với con vài câu thôi. Có được không em Nặc Nặc? Mở cửa ra đi mà. Nặc Nặc nhìn khuôn mặt nhợt nhạt đó, nhớ lại Tống Thanh Huyền từng cứu mình. Đứa trẻ ngoan con chịu mở cửa là dì mãn nguyện rồi. Cái thân thể này của dì em là không xong rồi. Đi bệnh viện cũng chỉ là kéo dài sự sống thôi. Lúc này có tiếng nói vang lên kìa. Có chuyện gì thế này? Cô gái này sao sắc mặt kém quá vậy? Nặng lắm rồi, đây là tà khí xâm nhập cơ thể. Tâm bệnh tích tụ. Con trì hoãn là có chuyện lớn đấy. Bà Lưu giúp con lấy thuốc trong túi ra với. Bà Lưu vội vàng sờ vào túi cô ta. Hết rồi, uống sạch rồi. Thế này thì biết làm sao đây?